Ai, lại là Dương hay thích đi xem triển lãm đây? Sáng nay mình lại rảnh lặn lội qua Thảo Điền đi khám phá một gallery mới. Gallery lần này mình tham quan là 11 by 11 E-Space và ở đây đang có một triển lãm nhóm có tên là Moire. Đây là khu vực sảnh đón của triển lãm và khu vực giới thiệu các nghệ sĩ. Nhìn cái góc sắp đặt là đoán được nội dung triển lãm có liên quan đến đời sống hàng ngày rồi hen. Không gian triển lãm sáng nay cực kỳ yên tĩnh, tới mức nghe rõ được bước chân của mình đi luôn, nên thành ra mình phải lồng xíu nhạc vô cho đỡ buồn. Cũng như mọi khi, mình sẽ đi một vòng ngó qua toàn bộ triển lãm, sau đó mới xem cận một số chi tiết của tác phẩm và cuối cùng sẽ là chọn lọc ra một số tác phẩm mà mình cảm thấy thích. Triển lãm nhóm này gồm 3 nghệ sĩ nước ngoài là Rory Fallen, Fred Farrow và Jesus Cristiano Reyes. Biết được xuất xứ của các bạn thì mình cũng không bất ngờ về nội dung và màu sắc mà các bạn thể hiện trong tác phẩm.
còn một tầng ở trên lầu nữa, để mình đi lên xem sao. Nãy giờ đi tham quan ở đây thì mình thấy dễ chịu do không gian vừa rộng vừa thông tầng và có nhiều view cửa sổ. Mình khá là thích thú với những cái tác phẩm điêu khắc có hình chiếc ghế này. Có vẻ thú vị á. Cái góc trưng bày ở đàn piano này cũng hay.
Mời bạn cùng nhìn lại lần cuối không gian của triển lãm Moray tại 11 by 11 eSpace. Còn đây là các tác phẩm mà mình yêu thích tại triển lãm này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những vlog tiếp theo.